Xin chào các bạn, cho mình hỏi ma ha thủy là gì? Nếu có bạn nào đã từng tắm thánh hoặc giải oan, thì cũng không xa lạ gì ba chữ ma ha thủy nữa. Từ ma ha, do tiếng Phạn phiên âm, nghĩa là lớn đại, thủy, nghĩa là nước. Ma ha thủy, nghĩa đen là nước của con sông lớn linh thiêng ở Ấn Độ, đó là sông Gange, hay còn gọi là sông Hằng, tức là Hằng Hà. Con sông này không xa lạ gì đối với nước Ấn Độ nói riêng, và thế giới nói chung trong mùa dịch bệnh COVID-19 này. Trước đây là con sông mà Đức Phật Thích Ca xuống tắm, tẩy trần và đạt đạo. Trong đạo Cao Đài, ma ha thủy là nước đã được làm phép, dùng trong hai bí tích, tắm thánh và giải oan. Trong quyển sách bí truyền chân pháp của Ngài Đầu Sư Thượng Sáng Thanh, Ngài dẫn giải về ma ha thủy và cách luyện ma ha thủy để dùng trong phép tắm thánh và giải oan. Xin chép nguyên văn ra sau đây. Khi Đức Phật Tổ từ ngôi Tầm Đạo, thì người gặp phải manh sư truyền giáo, cố lấy phương ép sát đặng đạt huyền diệu thiên liêng. Người tập tuyệt thực, ngồi tại hòn núi chịu khổ hạnh 6 năm, thân hình yếu ớt, sức lực hao mòn, đến đổi ngày cùng tận của Ngài Duy có ăn một hạt cơm mà thôi. Theo lời kinh nói, buổi ấy cái thảm tượng sắp chết của Ngài hầu đến. Thoạt nhiên có một người tiều phu đến nơi núi của người đang trì định, lần đến bên người. Ông đờn đờn một điệu rất nên hòa nhã thâm thúy không cùng, nhưng có một điều là lên dây đờn quá thẳng, làm cho đến khúc hay thì đứt dây loan, đứt rồi cột, cột rồi lên thẳng rồi đờn rồi đứt, chẳng biết mấy lần, làm cho Phật đang nhập thiền trì định phải bực tức tỉnh hồn, dây qua, mà than với ông ấy rằng, ông đờn, thì hay mà lên dây chi cho cao quá. Mỗi lần hay phải đứt dây, thì cái hay ấy phải hết mùi, tôi rất nên thương tiếc. Ông tiều ấy liền trả lời rằng, đờn của tôi cũng giống như cái tu của Phật, dây đờn của tôi lên cao quá nó phải đứt, thì cái hay của nó chẳng hữu ích chút nào. Còn cái tu của Phật, nếu cái cao siêu huyền bí của nó mà đạt cơ bất diệt, cái cao của nó cũng phải chết theo Phật, còn chi cứu thế độ đời. Thốt như thế rồi liền đứng dậy xách đờn mà đi, kinh cho ông ấy là Bồ Tát đến kiến tánh cho Phật. Mấy lời ấy làm cho Phật tỉnh giác, biết mình lầm theo tà pháp bàn môn, liền đứng dậy, vội vàng xuống núi, làm cho 4 vị đệ tử ở hầu hạ bên người, mong cho thấy người đạt pháp. Khi thấy Phật xuống núi mong phàm, thì ngã lòng thối chí, bỏ Phật không làm môn đệ nữa. Trước khi Phật xuống núi, nơi xứ của Phật tu, có một vị thiện nữ giàu có sang trọng, nuôi thú vật rất nhiều. Ban đêm, nằm mộng thấy một vị Bồ Tát dặn rằng, ngày ấy, giờ ấy, sẽ có Phật tại rừng Bồ Đề. Nàng phải bắt 72 con bò cho ăn bông mai, mà thôi, nặng sữa 72 con bò ấy, cho 12 con uống, rồi nặng sữa 12 con cho một con uống. Lấy sữa của con ấy đựng vào bình bát vàng đem dâng cho Phật. Khi Phật bộ hành đến rừng Bồ Đề vừa chí, thì mệt mỏi quá chừng, thân hình rũ riệt, thần kinh lờ mờ, sa vào một cội Bồ Đề, mà chết giấc. Nhờ chết giấc ấy mới xuất thần đặng hội diện cùng chư Phật, thấy rõ trước mắt địa ngục, niết bàn, ấy là giờ của người đạt pháp. Ghi là một điều cả cảnh tượng ấy mịt mịt mờ mờ, người không gần đặng. Thoạt thấy một vị Bồ Tát dặn ra, thay phàm xác tục của người, và chân thần của người đã chịu nhiều quả kiếp cho nên ô trượt nhấp nhơ, khi tái nhập thế trần, phải đến sông Ma Ha tẩy trượt. Trong cơn ấy, người đàn bà bưng bình bát sữa vừa đến rừng Bồ Đề, tìm chẳng thấy ai khác hơn là một thầy tu nằm giữa gốc cây, mà chết, chỉ rờ nơi ngực còn nghe hơi ấm của trái tim. Vội vàng biểu Tỳ Nhi và mình ra tay hô hấp. Phật vừa tỉnh dậy thì nàng dâng bình bát sữa cho người, Phật uống đặng bình bát sữa ấy, rồi trụ thần, định khí, mạnh lại như xưa. Ấy là cơ hiệp tam bửu, tinh khí thần hiệp nhất, tinh là hình hài, khí là chân thần là chân linh. Nhờ tam bửu phối tế, người định giác lần lần, thấy đặng cõi hư linh, và cảnh phàm trần xa nhau không đầy một sợi tóc. Thăng thì đến cõi hư linh, đọa thì sa vào phàm tục. Khi đã định tâm đạt pháp rồi, Phật liền nhớ lời Bồ Tát dặn,
nên lần hồi tới bãi sông Ganges. Nhưng có một điều lạ là chân thần và xác thịt của Ngài chưa trọn tương liên hòa hiệp, nên người mơ hồ chưa biết chắc mình đã quả nhiên đạt pháp. Xuống tắm sông Ganges, rồi lên khỏi bờ, cầm bình bát vu nơi tay, mà vái rằng, nếu quả nhiên tôi đã đặng đạt pháp, xin chư Phật cho cái bình bát vu này trôi ngược dòng nước. Nói rồi, người liền bình bát vu giữa dòng, thì bình bát vu từ từ trôi ngược dòng nước. Phật mừng quá, ngoác nó vô bờ, cầm bình bát vu mà nói rằng, nước sông Ganges sẽ rửa sạch oan nghiệt tội tình của kiếp sống, Ma Ha Thủy năng hủy oan nghiệt tội chướng chi đọa. Kể từ ngày tắm nơi sông Ganges rồi, thì mỗi phen trì định xuất thần, Phật mới đến đặng gần chư Phật, nhập vào đặng Tây Phương Cực Lạc, ấy là nhờ phép giải oan mà đạt vị. Về cách luyện Ma Ha Thủy. 1. Hành phép giải oan. Múc một tô nước lạnh để tại thiên bàn, người hành pháp đứng, định thần ngó ngay lên thiên nhãn, vẽ bằng con mắt chữ. Trong con ngươi của thiên nhãn, rồi co chân trái lên vẽ chữ. Đạp trên chữ ấy, rút chân mặt ký chữ đinh, gọi là đạp đinh giáp. Khi hành pháp rồi tay trái bắt ấn hộ pháp để ngay ngực, tay mặt cũng bắt ấn hộ pháp để trên tô nước, buông ấn ra, còn ngón tay giữ vẽ bùa. Đoạn ngay tay ra truyền thần xuống nước, niệm câu chú, Ma Ha Thủy năng hủy oan nghiệt tội chướng chi đọa. Nhắm mắt định thần đợi thấy thiên nhãn dán trên mặt nước, thì xả ấn liền rút tay ra liền. Cầm tô nước tay mặt, đến trước mặt người giải oan biểu cúi đầu xuống, lấy con mắt vẽ chữ. Ngay nê hoàng, hệ vẽ vừa rồi liền chụp ngay ngón tay trái lên mỏ ác gọi là ấn ngũ hành sơn, vừa chụp vừa niệm câu chú này, Mani Bát Tri Hồng. Đoạn cầm tô nước đổ xuống ngay mỏ ác mà niệm, Nam Mô Phật, giọt thứ nhì, Nam Mô Pháp, rồi trút hết tô nước niệm, Nam Mô Tăng, Nam Mô Cao Đài Tiên Ông Đại Bồ Tát Ma Ha Tát. 2. Hành phép tắm thánh. Phép tắm thánh cho trẻ nhỏ cũng vậy, nhưng vừa niệm câu chú Mani Bát Tri Hồng phải niệm tiếp câu này, này là con cái thiêng liêng của thầy, xin thầy gìn giữ trong sạch vậy hoài. Đoạn cầm tô nước đổ xuống ngay mỏ ác mà niệm Nam Mô Phật, giọt thứ nhì niệm Nam Mô Pháp, rồi trút hết tô nước niệm Nam Mô Tăng, Nam Mô Cao Đài Tiên Ông Đại Bồ Tát Ma Ha Tát.